Hana mến chào cô bác, anh chị và các bạn. Bánh dày là một món bánh hầu như ai cũng đều yêu thích. Nhưng với món bánh dày áp chảo thì cô bác, anh chị và các bạn đã thử qua chưa? Với lớp vỏ bên ngoài giòn giòn, phần bên trong thì mềm mềm dẻo dẻo dai dai, kết hợp với phần nhân đậu xanh bùi bùi béo béo. Đặc biệt bánh này không cần chiên ngập dầu, nên mình ăn sẽ có cảm giác vừa ngon vừa lạ mà ăn hoài không ngán. Trước tiên mình sẽ chuẩn bị phần nhân. 100g đậu xanh cà sau khi vo thật sạch, mình ngâm nước ấm khoảng 1 tiếng cho đậu xanh nở. Sau đó vo lại một lần nữa để ráo và cho vào dĩa. Đậu xanh này mình sẽ hấp ở lửa vừa khoảng 15 phút, hoặc cho tới khi đậu xanh mềm thì mình tắt bếp. Để khoảng 10 phút cho đậu nguội bớt. Sau đó mình sẽ đem đậu đi xay nhuyễn. Nếu cô bác, anh chị và các bạn không có cối xay, mình có thể dùng chày để đâm cho nhuyễn. Cho hết phần đậu xanh này vào chảo chống dính. Thêm vào 1/4 muỗng cà phê muối và 3 muỗng canh đường cát. Để nhân được thơm và béo hơn, Hana sử dụng thêm 2 muỗng canh nước cốt dừa, 1 muỗng cà phê hương vani. Mình sẽ xào đậu ở lửa vừa khoảng 5 phút. Sau 5 phút tắt bếp, cho đậu ra ngoài dĩa để cho đậu nguội bớt. Sau đó phần đậu này mình sẽ chia làm 10 phần bằng nhau. Mỗi phần Hana cân được khoảng 26g. Có nhân rồi, mình đi chuẩn bị phần bột. Bột thì Hana sử dụng nước cốt dừa để nhồi bột. 150g nước cốt dừa cho vào son, thêm vào 70g nước, 1 muỗng canh đường cát và 1/2 muỗng cà phê muối. Khuấy đều lên, nấu cho tới khi đường tan hoàn toàn. Nước cốt dừa này cô bác, anh chị và các bạn không cần phải nấu sôi. Nhiệt độ nước cốt dừa thích hợp để nhồi bột là nóng khoảng 60 tới 70 độ C. Sau khi đường tan hoàn toàn thì mình tắt bếp, cho vào 1 muỗng cà phê vani và khuấy đều lên. Tiếp theo, rây 300g bột nếp cho vào tô. Thêm từ từ phần nước cốt dừa nóng ấm này vào, vừa cho vừa trộn cho tới khi hết phần nước cốt dừa. Sau đó mình sẽ dùng tay nhồi cho hỗn hợp thật là hòa quyện với nhau. Bột sau khi trộn xong với nước cốt dừa vẫn còn khô và hơi rời rạc, nhưng mà không sao, chỉ cần cô bác, anh chị và các bạn lấy ra một nắm bột khoảng 50g, sau đó vo viên và ấn dẹp. Nấu một ít nước sôi, cho phần bột này vào nước sôi, mình nấu khoảng 5 phút. Sau 5 phút, vớt bột ra, cho vào tô bột lúc nãy, dùng tay nhồi tới khi hỗn hợp thành một khối dẻo mịn, tùy theo độ hút nước của bột. Khi nhồi xong, có thể bột của cô bác, anh chị và các bạn vẫn còn khô. Không sao, đừng cho thêm bất kỳ lượng nước nào, chỉ cần
Vo thêm một ít bột, đem luộc giống như vậy. Sau đó mình tiếp tục nhồi cho tới khi bột thành một khối, vừa mềm vừa mịn là được. Bột đạt là sau khi nhồi xong, vo viên thử, bột rất là bóng, mịn và ấn dẹp không bị nứt. Mình sẽ đậy bột lại để cho bột nghỉ khoảng 15 phút cho bột nở. Sau đó mình mới bắt đầu đem đi tạo hình. Sau 15 phút, cho khối bột ra bàn, dùng tay lăn thành hình trụ dài và chia làm 10 phần bằng nhau. Mỗi phần Hana cân được khoảng 50 gram. Bột sau khi chia xong, mình dùng khăn đậy lại để tránh bột bị khô. Lấy ra một viên bột, sau đó lăn và gập khoảng 3-4 lần, giúp cho bột được dẻo mịn hơn. Phần này cô bác anh chị và các bạn đừng bỏ qua, vì làm như vậy thì bánh của mình rất là dẻo và ăn rất là ngon. Đây là bột của Hana sau khi gập và xe khoảng 3-4 lần. Phần bột này kéo giãn ra, rất là dẻo, không bị đứt khúc. Mình sẽ vo viên lại, sau đó tạo hình, cho nhân vào và gói lại. Dùng tay ép sát bột và nhân lại với nhau, giúp cho một chút mình chiên bánh không bị phù lên. Sau đó vo tròn lại và mình sẽ đem đi áo me. Nếu cô bác anh chị và các bạn áo me liền, phần me này rất là dễ bị rớt. Vì vậy trước khi áo, mình sẽ nhúng bột qua một ít nước lạnh, sau đó vớt ra, lăn me. Tiếp tục làm như vậy cho tới khi hết viên bột còn lại. Sau khi lăn mè viên bột cuối cùng, mình mới trở lại viên bột đầu tiên, dùng tay và ấn dẹp cho viên bột xuống, có chiều dày khoảng 1 cm là được. Nếu mà mình ép bột liền sau khi nhúng mè thì phần bột bị ướt, làm cho phần bánh mình dễ dính xuống bàn, không được đẹp mắt. Vì vậy, sau khi mình làm xong viên cuối cùng, viên đầu tiên đã khô, thì mình ấn dẹp sẽ đẹp hơn. Cô bác anh chị và các bạn có thể dùng tay hoặc là dùng dụng cụ giống như của Hana, ấn sẽ đẹp hơn. Khi tạo hình xong, mình nhớ đậy khăn lại để tránh bột bị khô. Khi dầu nóng, mình sẽ xếp bánh vào chảo. Tùy theo cái chảo của bác anh chị và các bạn lớn hay nhỏ mà mình xếp bánh nha. Với chảo khoảng 25 cm, Hana xếp vào khoảng 4 cái. Mình sẽ đậy nắp lại và nấu ở lửa vừa khoảng 10 phút. Trong 10 phút đó, thỉnh thoảng cô bác anh chị và các bạn nhớ dỡ nắp ra, trở đều, giúp cho bánh được vàng và chín đều hơn. Sau 10 phút, bây giờ bánh đã vàng đều hai mặt, mình sẽ lấy bánh ra ngoài, thêm một ít dầu ăn vào chảo, tiếp tục chiên áp chảo như vậy cho tới khi hết phần bánh còn lại. Với công thức này, mình sẽ làm được 10 cái bánh. Đây là bánh Hana vừa chiên xong. Ăn ngon nhất là khi bánh vừa chiên còn nóng ấm. Phần bột bánh bên ngoài vừa giòn, phần bên trong dẻo dẻo, mềm mềm, dai dai, kết hợp với phần nhân đậu xanh, mang tới cho cô bác anh chị và các bạn thêm một món ngon cho gia đình của mình. Vừa ngon vừa lạ,
Cảm ơn cô bác anh chị và các bạn đã xem.